Hello, xin chào anh em. Cái video tiếp theo này là mình sẽ đi tới là cấu trúc thị trường. Thì ở cái video trước mình đã giới thiệu tổng quan về phương pháp SMC. Thế thì đây là cái phương pháp truy vết theo dấu chân của các tổ chức lớn để mình có thể là thực hiện giao dịch theo họ. Và nếu mà ai mà chưa chưa nắm được tổng quan phương pháp thì mọi người có thể là xem cái viết trước của mình. Đấy thì ok. Đầu tiên thì mình cần phải nắm được là cấu trúc, vì cấu trúc trong SMC nó là cái quan trọng nhất. Cấu trúc đó. Nói chung là không phải là mỗi SMC nó quan tâm đến cấu trúc đâu, kể cả phương pháp nào mình cũng cần quan tâm đến cấu trúc. Đa số mọi người hiện tại đó là gì? Đánh theo indie. Mọi người là đánh theo indie nhưng mà không quan tâm đến cấu trúc thì cái việc là đánh theo indie nó chết là bình thường. Còn ví dụ như mọi người nắm được cấu trúc rồi mà áp indie vào nữa thì nó sẽ hỗ trợ rất là nhiều. Như là thuận chen thì mình đánh, ngược chen thì mình bỏ qua. Còn indie thì nó chỉ cho tín hiệu indie thôi chứ đâu cho tín hiệu cấu trúc, đúng không? Đấy, thì khi mọi người nắm được cấu trúc rồi thì mọi thứ nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Thì bất kỳ thị trường nào nó đều có 3 dạng trạng thái. Đó là gì? Ok, tăng, giảm và đi ngang, sideways. Bất kỳ một thị trường nào nó cũng có ba cái tồn tại, ba cái trạng thái như vậy. Thì thị trường tăng giá thì mình gọi nó là uptrend, giảm giá thì downtrend, và sideways thì mình có thể gọi nó là sideways hoặc là tích lũy. Đó. Rồi, đầu tiên mình sẽ đi tới là gì? Đi tới tăng giá, đi đến chân tăng, uptrend đi. Uptrend là gì? Ok. Rồi, uptrend. Uptrend thì trong một cái thị trường mà tăng giá đấy thì giá liên tục tạo ra những cái đỉnh cao hơn, đỉnh cũ cao hơn đỉnh trước. Đấy, đỉnh cũ cao hơn. Đây thì đây là những cái đỉnh này. Đó, thì đây là đỉnh cao hơn, nó cứ phá dần lên, cao hơn. Và cao hơn này mình gọi đây là gì? Mình gọi đây là higher high, viết tắt là HH. Higher high. Đó, higher high. Cái là mức cao hơn, và đáy sau cao hơn đáy trước. Thì đáy sau đây mình có một cái đáy trước này, đáy sau này thì nó sẽ cao hơn cái đáy trước này. Đó, được chưa? Thì cái đáy này mình gọi đây là gì? Higher low, có nghĩa là higher low ý là mức cao thấp hơn, mức thấp cao hơn. Đấy thì là higher low. Đó thì mình cứ viết tắt là HH và HL, đại diện cho trên tăng. Đấy thì trong khi giá nó đẩy lên, đây, giá nó đẩy lên như này, giá nó đẩy lên thì mình gọi đây là một cái sóng đẩy. Đó. Và khi giá nó lên đến một độ cao nhất định rồi thì có một số người hoặc là một số cá mập họ cảm thấy là lợi nhuận đã đủ rồi, nên là họ sẽ tiến hành họ chốt lời tại cái mức giá tại khu bao nhiêu này. Thì khi họ chốt lời rồi thì giá sẽ đi vào trạng thái điều chỉnh. Đấy thì đây cái nhịp giảm xuống này, hay là mình hay gọi là pullback ấy, thì có nghĩa là nó điều chỉnh lại để mua với giá thấp hơn để tiếp tục tăng cao hơn. Đấy thì ok, mình sẽ coi là gì? Một con sóng đẩy và một con sóng hồi. Với sóng thì mình gọi là sóng đẩy và sóng hồi, còn đây là gì? Mình gọi đây là một cái đợt pull lên và một cái đợt pullback. Đó. Rồi thì khi giá nó rơi về một cái khu vực nhất định, ví dụ như nó rơi xuống cái vùng cầu ở dưới này, ví dụ nó rơi xuống vùng cầu. Đấy, thì họ sẽ họ sẽ có thể là họ sẽ tham gia vào, do là gì? Không bắt được cái nhịp đầu tiên này, do là bị hụt mất cái nhịp đầu tiên này. Thì khi nó pullback về thì mọi người ấy thường sẽ là gì? Ngắm tới những cái vùng cầu để lại ở đây để làm gì? Để mua thêm, để mua vào. Thì có nghĩa là họ sẽ mua giá rẻ, được chưa? Bao giờ cũng thấy kinh doanh mà,
bao giờ cũng phải mua ra rẻ và bán giá cao. Đó, thì khi nó pullback về đến một khu vực nào đấy, vùng cầu, khu vực cầu nào đấy ở khu vực dưới này, thì họ sẽ bắt đầu họ mua vào, và lúc này thì nó sẽ tạo ra tiếp tục một con sóng đẩy nữa, đẩy giá lên, đẩy giá lên và tiếp tục phá vỡ cái mức đỉnh cũ, phá vỡ mức đỉnh cũ để tạo ra một mức cao hơn, như là 222. Đó, thì nó lại tiếp tục cái chu kỳ như vậy. Có là đến đây họ thấy đủ rồi, họ chốt thì nó lại rơi vào pullback, và cứ lặp đi lặp lại cái chu kỳ như vậy thì mình sẽ có là gì, một con sóng, đây là một cái chân tăng, đấy, nó cứ thể hiện như vậy. Thì đây là cái cơ bản nhất của một thị trường tăng giá. Đó, thì cứ thế thôi, nó phá vỡ đấy, nó phá vỡ đỉnh cũ, nó cứ phá vỡ đỉnh cũ và tạo ra những cái đáy cao hơn, Đó, và khi đấy thì mình kéo từ đáy lên, thì mình kéo một cái đường thẳng nào đó từ đáy, thì mình sẽ có ở đây là gì, một cái xu hướng tăng. Đó, một cái xu hướng tăng. Rồi trên chart thì sao? Ok, ví dụ như con US30 đây. Đó, ok rồi, bắt đầu từ đây là nó cho mình là gì, một cái mức thấp nhất, một cái mức đáy thấp nhất, đúng không? Thì ok, như cấu trúc thì mình sẽ có đây là gì, một mức cao cuối cùng. Đó, thì mình sẽ đợi là gì, đợi cái phát này nó chóc, nó bot. Với cấu trúc thì mình ok, cứ gọi là nó bot đi cho nó dễ chưa. Đó thì ok, mình sẽ đợi nó bot, thì khi nó bot rồi thì bắt đầu là gì, mình sẽ có một mức thấp mới, được chưa? Đấy, rồi nó cứ liên tục nó phá những cái đỉnh, liên tục. Đây, ví dụ như đây là bot này, ok chưa? Rồi thì nó cứ liên tục nó bot như này, thì mình sẽ có là gì, những cái cấu trúc như vậy, những cấu trúc liên tục như vậy. Ok, ví dụ nhá, mình chưa xét đến cái đoạn là bot hợp lệ hay chưa nhá, ok chưa? Rồi ok, đấy, thì mình sẽ có là gì, liên tục đỉnh bị phá và liên tục những cái đáy cao hơn, thì mình sẽ có là gì, một cái chân tăng như vậy. Đấy, một cái con chân tăng như vậy. Đó, thì đây là chân tăng. Rồi chân giảm thì sao? Ok, giảm thì ngược lại thôi chứ chả có gì cả. Ok, chân giảm đúng không? Uptrend gồm HH và HL, ok chưa? Downtrend thì ngược lại là mình có lower high và lower low, với là mức cao thấp hơn và mức thấp hơn. Đó, ok, đây đây là tăng đi. Ok rồi, giảm. Đó, mình sẽ ký hiệu lại từ đầu nha. Đây là HH, ok. Rồi dưới HH thì sẽ là HL. Đó, rồi với chân giảm thì sao? Giảm thì ở đây không phải là HL nữa, mà đây là gì, đây là đang tính trong một con chen này nha. Ok rồi, đây sẽ là thấp hơn, lao. Đó, thì với chân tăng này mình kéo từ đáy lên, mình sẽ có là một con chân tăng. Còn chân giảm thì sao? Ok, mình kéo chân đỉnh xuống, được chưa? Ok rồi, thì với chân giảm thì ngược lại, đó là gì, khi mà thị trường nó đi vào trong một trạng thái downtrend, thì giá liên tục là gì, lập những cái đáy mới, có nghĩa là bot đấy. Đấy,
liên tục tạo ra những cái đáy mới và những cái đỉnh mới thấp dần và những cái đỉnh mới thấp dần xuống. Đó, thì lúc này cái nhịp lao xuống mình sẽ gọi đấy là gì? Sóng đẩy. Còn cái nhịp hồi lên này mình sẽ gọi là pullback. Đó, nó ngược lại hoàn toàn so với trên tăng. Nó thì cũng tương tự thôi. Bình thường thì trên tăng đúng không, nó cao đến một mức nào đó nó chốt thì nó vào điều chỉnh. Thì đấy, nó giảm đến một mức đủ chốt rồi thì nó sẽ cắt lệnh, thì thị trường nó sẽ điều chỉnh và nó sẽ hồi lên, tức là nó pullback ngược lại để tạo ra một con sóng hồi. Đó, thì khi giá hồi lên đấy thì ok, cũng nhiều người làm lần đầu tiên họ chưa bắt được thì họ sẽ nhảy vào những cái vùng cung tiếp theo để mà gì, để mà kiếm lợi nhuận. Họ sẽ nhảy vào những cái vùng công, những vùng cung mà nó để lại đấy, để làm gì, đi theo. Đó, những vùng cung. Ok, sao vậy? Đó, những vùng cung để mà họ đi theo cái con đấy, đi theo cái nhịp đầu tiên mà họ bị lỡ. Đó, thì giá tiếp tục giảm xuống và phá vỡ cấu trúc và cứ liên tục như vậy, nó sẽ tạo ra là gì, ở những cái đỉnh thấp hơn và những cái đáy thấp hơn, thì đây sẽ là thị trường giảm. Ok, quay lại cái ví dụ của US 30. Đó, thì mình quay ngược lại cái chart đi cho nó nhanh, cho nó tiện, được chưa? Ok, đấy, thì nó không phải là những cái HHH nữa mà nó chuyển thành là gì, chuyển thành LH và dưới đáy này nó chuyển thành lao LL ấy. Thì đấy, bot nó cứ phá, nó tạo ra những mức thấp hơn và đỉnh thấp hơn thì mình sẽ có là một con trên giảm rồi. Đấy, thì đấy là ví dụ về cái việc là chân tăng và chân giảm. Vậy còn một cái nữa, sideways thì sao? Sideways, ok, sideways hay là người ta gọi là tích lũy ấy. Nó có hai loại nhá. Sideways có thể là tích lũy, có thể là phân phối, là chuẩn bị phân phối nhá, là đang tích lũy. Nhưng mà tích lũy để làm gì? Tích lũy để tăng hay là tích lũy để giảm? Đó, thì mình cứ gọi chung là thị trường sideways thôi, chứ không cần quan tâm đến tích lũy hay là tái tích lũy hay là phân phối làm gì cả, được chưa? Thì trong thị trường sideways, giá nó sẽ dao động trong một cái biên độ nhất định. Ví dụ như ở đây mình có một cái biên ở trên này, ok, đấy, thì giá nó sẽ dao động trong cái biên này, dao động cái bên trên bên dưới này. Thì bên trên nó sẽ là trên nó sẽ là kháng cự và dưới nó sẽ là hỗ trợ, đúng không? Thì thị trường sideways nó dễ xuất hiện khi mà giá nó vừa giảm xuống một cách kịch liệt. Thì lúc đó thì người bán không muốn bán mà người mua cũng chả muốn mua. Vậy thì khối lượng giao dịch ở đây này nó rất thấp và thị trường nó không dao động. Khi mà thị trường nó không dao động thì nó sẽ tạo ra những khu vực như này. Thì khi đó thì đây là những lúc tốt nhất để big boy cá mập ấy, âm thầm gom hàng để chuẩn bị cho cái chuyến tăng tiếp hoặc là giảm tiếp. Đó, rồi đấy, thì thị trường là gì? Thị trường sideways xuất hiện khi mà giá nó vừa đẩy lên đấy, hoặc là nó vừa đẩy xuống, thì nó thường nó rất xuất hiện những cái vùng sideways như vậy. Ok, sideways, sideways, ok. Rồi, đây, ví dụ như đoạn này mình có là gì, giá nó đi trong một cái biên như này, một cái khu vực như này, thì rõ ràng là gì, ở đây mình có một cái khu kháng cự này, mình có một cái khu hỗ trợ này, đúng không? Và sau đó là gì, giá nó đẩy vọt lên trên, để vọt lên, đây là nó chuẩn bị cho một cái nhịp đẩy giá mới. Đấy, cho một cuộc đẩy giá mới tiếp theo. Đó, rồi, thì cái việc mà mọi người hiểu được cấu trúc thị trường đấy, thì sẽ giúp rất nhiều trong cái quá trình trading của mọi người. Khi nào nên mua và khi nào nên bán, tất nhiên là nó không phải là một cái chiến thánh nào cả, nó không giúp các bạn win 100%. Đấy, thì
cái việc mà mình nhận biết được là ok khi nào muốn bán, khi nào muốn mua, thì nó sẽ giúp cho mọi người phân tích một cách nó chặt chẽ hơn, và mọi người cũng có thể nắm được là liệu các cấu trúc với nhau nó có đồng pha với nhau hay không. Ví dụ như khung D, khung H4, H1 nó có đồng pha với nhau hay không. Thì đồng pha khung lớn thì bao giờ nó cũng dễ đánh hơn là đánh ngược pha rồi. Đó. Trading đơn giản nó là một cái công việc rất là nhàm chán và nó đòi hỏi nhiều thời gian. Đó. Chứ nếu mà trading là dựa vào cảm tính thì mọi người sẽ không bền được. Cảm tính thì nó cũng chỉ là một cái mức độ nhất định thôi, giống như tâm linh ấy, nó cũng chỉ thể hiện ở một mức độ nhất định thôi chứ không thể mãi mãi được. Đó. Thì cái phần basic đầu tiên này thì mình sẽ xin phép mà dừng tại đây. Đó. Rồi những cái phần tiếp theo thì mình sẽ đi sâu hơn về cấu trúc, có nghĩa là ok cấu trúc con là gì, hoặc là bot là gì, chóc là gì, xác nhận cấu trúc hợp lệ là gì, nó rất là nhiều những cấu trúc. Thì ok, cảm ơn mọi người hãy theo dõi và tiếp tục theo cái story về cấu trúc của mình. Rồi, cảm ơn mọi người, hẹn mọi người vào cái video tiếp theo.